Em có phải Võ Hoài Anh, con gái của chú Võ Hoài Nam đúng không? Đúng rồi ạ. Em theo ngành hát à hay là em theo nghề diễn viên? Tức là cái chính của em vẫn là em học hát từ bé đến giờ rồi. Còn cái vấn đề diễn phim là em may mắn em được chú đạo diễn chọn vào vai. Nhưng mà bây giờ khi mà em đã có một chút sự chú ý từ khán giả thì em cũng sẽ phải kéo mọi người đến cái ước mơ và đam mê trước đấy của em. Nên là em đang muốn kiểu về lại với cá tính thật của em. Em đang muốn là màu nâu nó sáng sáng một tí, mà theo chị như nào? Tóc này của Hoài Anh đợt trước là em nhuộm đen rồi đúng không? Một là em có thể chơi về cái tông màu nâu nó sáng như cái phần đuôi của em này. Hai là mình có thể chơi nâu sáng hơn nhưng mà mình sẽ phải bóc màu đen ra. Tóc của em nó sẽ hơi hư tổn nhẹ một chút. Bởi vì tóc em cũng yếu nữa. Có một đợt thời gian em suốt ngày làm tóc happy, vào phim thì em lại duỗi tóc ra. Theo chị thì em nên làm như nào? Tại vì em thấy tóc em nó cũng đang không ổn lắm. Thế thì nâu sáng hay là nâu vừa phải thì chị sẽ test màu trước. Cái thứ hai là hiện tại chị đang thấy cái phong cách của em nó đang hơi bị chưa vào form lắm. Tí nữa chị sẽ thiết kế cho em lại cái form nhé. Triển nhá. Chơi.